Tại sao gọi là nhà thờ con gà? Những điều ở Đà Lạt có thể bạn chưa biết. Nhà thờ con gà hay còn gọi là nhà thờ chính tòa là một trong những công trình kiến trúc tiêu biểu cổ xưa nhất của thành phố Đà Lạt do người Pháp để lại. Sở dĩ có cái tên như thế vì trên đỉnh tháp chuông có hình một con gà lớn. Có những giải thích khác nhau, nhưng có một giải thích dựa trên đoạn Kinh Thánh Tân Ước về Thánh Phêrô thì con gà là biểu tượng của sự sám hối. Sám hối chính là lời mời gọi đầu tiên của Chúa Giêsu khi bắt đầu rao giảng tin mừng. Anh em hãy sám hối và tin vào tin mừng. Nhà thờ con gà còn có rất nhiều tên gọi khác nhau như nhà thờ chính tòa Đà Lạt, nhà thờ Thánh Nicolas Bari. Lịch sử hình thành của nhà thờ được cho là gắn liền với lịch sử phát triển của thành phố. Cùng với bác sĩ Alexander Yaxen khám phá ra Đà Lạt, còn có linh mục Robert thuộc hội linh mục Thừa Sai Bari vào năm 1893. Và đến năm 1917, linh mục quản lý của MEP tại Viễn Đông là cha Nicolette Cover đã đến Đà Lạt với mục đích tìm nơi nghỉ dưỡng cho các giáo sĩ và đã cho xây một dưỡng viện giáo đồ. Này là một phần của nhà xứ. Vào cuối tháng 4 năm 1920, giám mục Quinton, giám quản tổng tại Sài Gòn, ban quyết định thành lập giáo phận Đà Lạt. Vào năm 1920, linh mục Feneric Saidot, cha xứ đầu tiên của giáo sở Đà Lạt đã cho xây dựng thánh đường, nhà thờ của Thiên Chúa. Sau đó vào năm 1922, công trình này đã được mở rộng, xây dựng thêm một nhà thờ mới và đã được khánh thành vào năm 1923 để thay thế cho nhà thờ vào năm 1920. Trên tháp có treo 4 quả chuông do Pháp chế tạo. Nhà thờ chính tòa Đà Lạt hiện nay được chính thức khởi công vào 9 giờ sáng Chủ nhật ngày 19 tháng 7 năm 1931 do giám mục Coloben Dyer, khâm sứ tòa thánh tại Đông Dương và Thái Lan, đặt viên đá đầu tiên. Được xây dựng theo đồ án của linh mục Celester Nicholas, cha sở lúc bấy giờ thiết kế theo kiểu mẫu của các nhà thờ Công giáo Roma ở châu Âu, tiêu biểu cho trường phái kiến trúc Roman. Công trình nhà thờ chính tòa được xây dựng trong 11 năm, khởi công từ 1931 đến đầu năm 1942 mới hoàn thành, do công sức và lòng nhiệt thành của cha sở Nicholas cùng với đóng góp của rất nhiều người giáo dân. Nhà thờ chính tòa Đà Lạt được thiết kế đối xứng theo lối cổ điển với chiều dài 65m, chiều rộng 14m, cửa chính hướng về núi Lang Biang hùng vĩ, tháp chuông cao đến 47m, nên từ nhiều nơi trong thành phố có thể dễ dàng nhận ra ngôi nhà thờ này. Trên ngọn thánh giá cao nhất của nhà thờ được thiết kế và gắn vào đó tượng một chú gà trống làm bằng hộp kim nhôm nhẹ và rỗng phần bên trong. Tên gọi nhà thờ con gà cũng được xuất phát từ đó. Hình con gà trên ngọn thánh giá có tác dụng thu lôi, giúp cho nhà thờ này được bảo vệ qua những năm tháng. Tượng hình con gà làm bằng hợp kim, dài 66cm và cao 58cm. Vào ngày 25 tháng 1 năm 1942, nhà thờ đã chính thức được khánh thành. Nơi cao nhất của nhà thờ là tháp chuông cao tới 47m. Trong lối kiến trúc Roman thì đặc biệt chú trọng vào phần trang trí. Trên tháp chuông treo 4 quả chuông ở độ cao 25m, được chuyển sang từ ngôi nhà thờ thứ hai. Chuông lớn đánh nốt đô, nặng 415kg, đường kính 0,75m, cao 1m. Chuông thứ hai nặng 185kg, đánh nốt mi. Chuông thứ ba đánh nốt pha, nặng 117kg. Chuông thứ tư đánh nốt son, nặng 120kg. Trong nhà thờ dọc các bức tường có đặt 14 bức phù điêu mô tả cuộc khổ nạn của Chúa Giêsu. Mỗi bức được khắc chạm bằng hình nổi với kích thước chiều ngang 1m, cao 0,8m. Có 70 ô cửa sổ kính màu, trong đó có 38 ô cửa sổ đã gắn tranh kính màu. Vào ban ngày, ánh sáng tự nhiên được lọc qua hệ kính màu này, trở thành những màu sắc huyền diệu, tạo cảm giác thánh thiêng, tĩnh lặng, an lành. Không chỉ là một địa điểm tôn giáo, nhà thờ còn nằm trong tổng thể kiến trúc ấn tượng, là biểu tượng gắn liền với thành phố. Dù ở góc độ nào Đà Lạt cũng đẹp, cũng lãng mạn, nhưng hình ảnh nhà thờ nổi bật với tháp chuông độc đáo vẫn luôn ghi dấu trong tiềm thức mỗi du khách khi đến với Đà Lạt. Tôi là Vũ, thật cảm ơn vì đã yêu Đà Lạt.